không biết ở đây là ở đâu luôn. Ôi, Đi theo chị Google thôi. Rồi. Rồi. Trên bản đồ thì báo còn khoảng vài cây nữa thôi, 5 cây là tới trung tâm huyện Bảo Lâm, Lâm Đồng. Và đường đi thì như thế này đây. Đi theo Google Maps và cái kết. Đây là đúng rừng luôn. Đây đường nó còn như vậy, khoảng vừa mới hỏi đường xong anh chị kia báo là còn mấy chục cây nữa qua Bảo Lâm, nhưng mà đường xấu này thì còn khoảng 2-3 cây nữa là hết rồi. Trải nghiệm đáng nhớ luôn.